bóng tối bao trùm, Ukraine lẳng lặng phản công đánh úp Nga. Các cuộc tấn công quyết liệt đã giành lại nhiều làng mạc và lãnh thổ. Kiev đã sử dụng chiến thuật tàng hình thế nào để chiếm ưu thế, làm giảm uy lực vũ khí phòng thủ của quân Nga. Trong khi đó, lực lượng của Kiev chịu tổn thất ở khu vực nào mà chuyển sang thế phòng thủ? Có phải Nga nhận các lô hàng UAV lớn hơn từ Iran qua đường biển? Giữa lúc chiến sự Đông Âu nóng rực, rộ thông tin Mỹ ngấm ngầm triển khai vũ khí hạt nhân ở châu Âu. Ở diễn biến khác, Trung Quốc tập trận bắn đạn thật trên vùng biển phía bắc đảo Đài Loan. Quan chức Mỹ nói gì về thông tin sơ tán công dân khỏi đảo Đài Loan? Hàn Quốc chờ biện pháp phù hợp từ Trung Quốc sau phát ngôn gây tranh cãi của vị đại sứ. Người ủng hộ cựu Tổng thống Trump tập trung phản đối các cáo trạng hình sự. Nhà Trắng làm rõ mối quan ngại về các khu định cư bổ sung ở bờ Tây. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, giữa lúc Ukraine tiến hành phản công ác liệt, nhiều quốc gia không ngần ngại tiếp sức Kiev. Ukrainska Pravda ngày 13 tháng 6 dẫn lời Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho biết các nước phương Tây sẽ tăng cường cung cấp hỗ trợ quân sự cho Ukraine để giúp Kiev tiến hành phản công. Nhà lãnh đạo đưa ra tuyên bố trong một cuộc họp báo với Thủ tướng Đức Olaf Scholz và Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda. Tổng thống Pháp khẳng định, chúng tôi đang làm mọi cách để hỗ trợ chiến dịch phản công, tăng cường cung cấp đạn dược, vũ khí và phương tiện vũ trang. Nhà lãnh đạo nhấn mạnh viện trợ sẽ tiếp tục trong những tuần tiếp theo. Theo Tổng thống, gần đây ông đã nói chuyện với người đồng cấp Ukraine Volodymyr Zelensky. Trước đó, ông Macron cho biết cuộc phản công của Ukraine sẽ diễn ra trong vài ngày và sẽ dẫn đến các điều kiện cho phép Kiev bắt đầu đàm phán một cách thuận lợi nhất có thể. Nhà Trắng cũng xác nhận Ukraine đã phát động chiến dịch phản công và Washington đang chuẩn bị hỗ trợ quân sự mới. Ông Andrei Maroko, một quan chức đã nghỉ hưu ở Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng, nói với TASS ngày 13 tháng 6 rằng các binh sĩ Ukraine đóng quân tại khu vực Kupiansk thuộc tỉnh Kharkiv đã mất thế chủ động và chuyển sang các hoạt động phòng thủ. Nguyên nhân do lực lượng của Kiev chịu những tổn thất sau khi bị Nga không kích. Ông Andrei Maroko, một sĩ quan đã nghỉ hưu, tuyên bố máy bay quân sự và chiến thuật của Nga cùng với các lực lượng pháo binh và tên lửa đã thực hiện một số cuộc tấn công của binh sĩ và thiết bị của Ukraine, bao gồm kho đạn dược dã chiến. Do những tổn thất gánh chịu, Ukraine đã mất thế chủ động và chuyển sang thế phòng thủ. Hôm 12 tháng 6, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga, Trung tướng Igor Konashenkov, nói rằng các lực lượng Nga đã tiêu diệt hơn 35 binh sĩ Ukraine ở khu vực Kupiansk trong 24 giờ trước đó. Cũng theo ông, các đơn vị Ukraine đã tái triển khai các đơn vị và thiết bị bổ sung đến vùng lân cận thị trấn Chashovya thuộc Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng. Hiện phía Ukraine chưa bình luận về thông tin trên. Bộ Quốc phòng Anh thông báo trong bản cập nhật tình báo mới rằng Nga gần đây đã làm việc để đảm bảo nguồn cung máy bay không người lái UAV số lượng lớn và lâu dài từ Iran. Bằng cách cung cấp những vũ khí này, Iran tiếp tục vi phạm nghị quyết 2231 của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Ukrinform ngày 13 tháng 6 trích báo cáo của Bộ Quốc phòng Anh. Theo bộ này, Nga có thể đã chuyển từ việc nhận các lô hàng UAV bằng đường không sang đường thủy thông qua biển Caspi với các lô hàng UAV lớn hơn. Tình báo Anh nói thêm, hành lang quá cảnh Bắc Nam quốc tế này có tầm quan trọng hơn nhiều kể từ xung đột ở Ukraine. Tuyến đường cho phép Nga tiếp cận các thị trường châu Á và giúp Moscow phần nào lách được các lệnh trừng phạt. Cũng theo Bộ Quốc phòng Anh, Nga cũng đang làm việc để bắt đầu sản xuất UAV trong nước, gần như chắc chắn với sự hỗ trợ của Iran. Hiện phía Nga chưa bình luận về thông tin trên. Theo báo Anh Telegraph, Kiev đã liên tục tiến hành các cuộc tấn công vào ban đêm kể từ khi phát động phản công ở Zaporizhia. Đặc biệt, Ukraine đang tận dụng các thiết bị nhìn vào ban đêm do phương Tây cung cấp để tấn công trong bóng tối, giành lại nhiều làng mạc và lãnh thổ. Kiev đã liên tục tiến hành các cuộc tấn công vào ban đêm kể từ khi phát động phản công ở Zaporizhia. Sáng 12 tháng 6, Ukraine tuyên bố đã giành lại được làng Storosov sau khi thông báo giải phóng các ngôi làng khác trong cùng khu vực. Cuối ngày 12 tháng 6, Ukraine cho biết đã chiếm lại tổng cộng 7 ngôi làng từ lực lượng Nga. Trong khi đó, một đoàn tàu Nga chở nhiên liệu ra tiền tuyến dường như đã bị nổ tung, có thể là do các nhóm phiến quân, theo Telegraph. Quân đội Ukraine từ chối thảo luận về chiến thuật đã tiến hành, nhưng thời điểm tấn công vào các ngôi làng cho thấy họ có lợi thế chiến thuật sau khi trời tối. Tại sao cuộc chiến lại được tiến hành vào ban đêm? Nguyên nhân đã rõ như ban ngày. Một phóng viên chiến trường Nga tên là Vladimir Sladkov viết trên Telegram hôm 10 tháng 6. Thiết bị nhập khẩu có quang học ban đêm tuyệt vời. Nó có thể di chuyển, quan sát và điều chỉnh độ chính xác của hỏa lực. Đó là lý do tại sao đối phương chọn tấn công vào ban đêm.
Vladimir Drukov, một quan chức do Nga cài cắm ở vùng Zaporizhia, cho rằng các cuộc tấn công của Ukraine diễn ra vào lúc trời tối để làm nản lòng sức mạnh không quân và máy bay không người lái của Nga, đồng thời tối đa hóa lợi thế từ các thiết bị và dụng cụ do phương Tây cung cấp. Theo Telegraph, xe tăng Leopard 2 và xe chiến đấu Bradley, cả hai đều đóng vai trò nổi bật trong cuộc tấn công cho đến nay, được biết là có tầm nhìn ban đêm cao cấp. Hầu hết xe tăng và xe bọc thép của Nga và Ukraine đều có thể hoạt động tốt trong ban đêm. Tuy nhiên, một số hệ thống kiểu cũ của Liên Xô do cả Kiev và Moscow vận hành như xe chiến đấu bộ binh BMP và hệ thống phòng không Strela 10 dường như không có khả năng nhìn ban đêm. Hoa Kỳ bắt đầu cung cấp cho lực lượng đặc biệt Ukraine kính nhìn ban đêm, bao gồm kính trị giá 40.000 đô la vào đầu năm 2018. Kể từ khi chiến dịch quân sự của Nga nổ ra, các nước NATO như là Mỹ và Na Uy đã thêm các thiết bị nhìn vào ban đêm vào gói viện trợ quân sự, nhưng không rõ về số lượng và kiểu cụ thể. Dẫu vậy, số lượng kính nhìn ban đêm vẫn tương đối khan hiếm trên thị trường. Telegraph bình luận ưu tiên rõ ràng của Ukraine về chiến đấu ban đêm ở khu vực Zaporizhia có thể phản ánh chiến thuật của NATO. Các bài tập huấn luyện của Liên minh được thiết kế để phản ánh thực tế là đa số các nhiệm vụ chiến đấu đều diễn ra trong bóng tối. Hamish Gordon, cựu chỉ huy của Trung đoàn xe tăng Hoàng gia số 1 cho biết, từ quan điểm của kẻ tấn công, bạn có lợi thế lớn là di chuyển mà không bị phát hiện. Từ quan điểm của một người phòng thủ, bạn có thể nhìn thấy xe tăng di chuyển trong bóng tối. Ngoài ra, chiến đấu với bóng tối bao trùm cũng làm giảm sức mạnh của một trong những vũ khí phòng thủ mạnh nhất của Nga, đó là khả năng pháo binh và hỏa lực vượt trội. Mặc dù Moscow có một loạt máy bay không người lái UAV quân sự, lực lượng của họ chủ yếu dựa vào UAV thương mại để do thám. Nhưng những thiết bị này không được trang bị khả năng nhìn vào đêm, khiến chúng trở nên vô dụng trong bóng tối. Chuyên gia Justin Krom từ công ty rủi ro địa chính trị và tình báo Shebelai nhận định điều này mang lại nhiều cơ hội để gây bất ngờ. Tuy nhiên, dù Ukraine giành một chút lợi thế trong giao tranh ban đêm thì chắc chắn họ không thể chiếm ưu thế tuyệt đối. Theo Telegraph, các lực lượng vũ trang của Nga cũng trang bị các thiết bị nhìn đêm cho các phương tiện, máy bay không người lái trinh sát và lực lượng đặc biệt. Xe tăng T-80BV đặc biệt có tầm nhìn ban đêm. Chiến thuật của nhóm lính Wagner trong trận chiến ở Bakhmut cũng cho thấy các tay súng có kinh nghiệm được trang bị thiết bị nhìn đêm. Họ theo sau các đơn vị tấn công được trang bị kém hơn. Theo Viện Nghiên cứu Hòa bình Stockholm, số vũ khí hạt nhân hoạt động tăng nhẹ trong năm 2022 trong bối cảnh các nước thực hiện kế hoạch hiện đại hóa và mở rộng lực lượng dài hạn. Giữa lúc ấy, bà Alicia Sander-Jacquerie, điều phối viên nghiên cứu và chính sách của chiến dịch quốc tế nhằm xóa bỏ vũ khí hạt nhân ICAN, báo cáo rằng Mỹ đã triển khai 150 đầu đạn hạt nhân tại các căn cứ không quân châu Âu mà không đưa ra tuyên bố chính thức nào. Đài truyền hình Belarus 1 ngày 12 tháng 6 dẫn lời hãng thông tấn Banta cho biết là các đầu đạn được triển khai ở Hà Lan, Thổ Nhĩ Kỳ, Ý, Đức và Bỉ. Các chuyên gia độc lập ước tính rằng khoảng 150 đầu đạn hạt nhân được triển khai tại các căn cứ không quân của Mỹ ở những quốc gia trên. Bà Sander-Jacquerie cho biết trong một cuộc họp báo với Hiệp hội các nhà báo ASEANU được Liên Hợp Quốc công nhận. Theo Belarus 1, bà cũng bày tỏ mối lo ngại sâu sắc về việc triển khai loại vũ khí này ở bất kỳ nước châu Âu nào, đồng thời nhắc lại cuộc khủng hoảng tên lửa Cuba. Theo bà, những hành động đó có thể là điểm khởi đầu tiềm ẩn và làm gia tăng nguy cơ chiến tranh hạt nhân. Theo bà Sander-Jacquerie, dù yêu cầu thế giới minh bạch về vũ khí hạt nhân nhưng các quốc gia châu Âu lại có hành động trái ngược. Bà nhấn mạnh điều quan trọng là phải chú ý đến các công cụ có sẵn và đặt câu hỏi các đầu đạn hạt nhân này được đặt ở đâu. Theo truyền thông Belarus, ICAN là một tổ chức quốc tế công cộng được thành lập vào năm 2007. Nhiệm vụ chính của tổ chức là hỗ trợ và thực hiện hiệp ước cấm vũ khí hạt nhân. Vì những nỗ lực để tiến tới giải trừ vũ khí hạt nhân, tổ chức này đã được trao giải Nobel Hòa bình năm 2017. Thưa quý vị, 6 quốc gia thành viên NATO đang lên kế hoạch thực hiện chung một dự án chế tạo máy bay trực thăng khi xung đột ở khu vực Đông Âu đã cho thấy vai trò của phương tiện này. Hãng tin Sputnik ngày 12 tháng 6 cho hay vào năm 2022, Pháp, Đức, Ý, Hy Lạp, Hà Lan và Vương quốc Anh đã cam kết 28 triệu đô la cho một dự án chế tạo máy bay trực thăng, với kỳ vọng Canada cũng tham gia dự án trong tháng này. Được biết, dự án chế tạo trực thăng được kỳ vọng cho thành phẩm vào năm 2035, với phương tiện bay hỗ trợ công tác triển khai và rút quân của các lực lượng tác chiến đặc biệt, vận chuyển hàng hóa vừa và nhỏ cũng như binh lính trên chiến trường. Đồng thời, phương tiện này cũng có thể sử dụng cho các hoạt động sơ tán và cứu hộ y tế. Theo Sputnik, các nước tham gia đã thống nhất về kích thước và điểm cơ bản của máy bay trực thăng mới, dự kiến có tầm hoạt động không cần tiếp nhiên liệu trên 1.650 km, thời gian hoạt động 8 giờ và tải trọng từ 10 đến 17 tấn. Airbus là một trong số những nhà sản xuất được các quan chức NATO liên hệ trong giai đoạn đầu của dự án. Mặc dù Hoa Kỳ chưa tham gia dự án nhưng quốc gia này vẫn duy trì liên lạc với những nước thực hiện dự án như một bên tham vấn. Liên quan đến quan hệ giữa Mỹ và đồng minh của Nga,
TASS ngày 13 tháng 6 dẫn thông báo của Nhà Trắng cho biết là Tổng thống Mỹ Joe Biden đã gia hạn thêm 1 năm các lệnh trừng phạt đối với các quan chức chính phủ Belarus. Thông báo có đoạn các hành động và chính sách của một số thành viên của chính phủ Belarus và những người khác tiếp tục gây ra mối đe dọa đối với an ninh quốc gia và chính sách đối ngoại của Mỹ. Trong khi đó, theo đài Sputnik, Washington cáo buộc giới lãnh đạo Belarus gian lận bầu cử, đàn áp phe đối lập chính trị, điều mà Minsk luôn phủ nhận. Cũng liên quan đến quan hệ giữa Mỹ và Belarus, trước đó RT ngày 10 tháng 6 đưa tin, Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ đã lên tiếng sau khi Tổng thống Vladimir Putin ngày 9 tháng 6 thông báo rằng Nga sẽ bắt đầu triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật ở Belarus vào tháng tới. Phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia John Kirby cho biết Washington không thấy bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy Nga đang chuẩn bị sử dụng vũ khí hạt nhân, nhưng sẽ theo dõi quá trình Belarus chuẩn bị để tiếp nhận vũ khí nguyên tử của đồng minh. Tổng thống Vladimir Putin ngày 9 tháng 6 nói với người đồng cấp Alexander Lukashenko rằng Nga sẽ bắt đầu triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật ở Belarus sau khi các cơ sở sẵn sàng, dự kiến vào ngày 7 và 8 tháng 7. Nói về quan hệ trắc trở Mỹ-Nga, NHK ngày 13 tháng 6 dẫn lời Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken tuyên bố chính phủ nước này đang tìm hiểu về thông tin một công dân Mỹ bị bắt giữ ở Nga. Trước đó, truyền hình nhà nước Nga đưa tin hôm 10 tháng 6 rằng nhạc sĩ Djokovic Licky đã bị giam giữ vì nghi ngờ liên quan đến các giao dịch chất cấm. Ông đã sống ở Nga hơn 10 năm. Trao đổi với báo giới ngày 12 tháng 6, Ngoại trưởng Mỹ xác nhận việc nhạc sĩ Licky bị bắt giữ. Vị quan chức còn cho biết Washington đang nỗ lực thu thập thông tin để hiểu chính xác chuyện gì đã xảy ra. Trước đó vào tháng 2 năm ngoái, ngôi sao bóng rổ Mỹ Brittney Griner bị bắt giữ tại Nga cũng vì sở hữu chất cấm. Vào tháng 3 năm 2023, phóng viên tờ Wall Street Journal, anh Evan Gershkovich đã bị bắt với cáo buộc gián điệp. Kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự ở nước láng giềng, chính phủ Mỹ đã nhiều lần kêu gọi công dân nước này rời khỏi Nga, đồng thời cảnh báo nguy cơ có thể bị chính quyền Nga bắt giữ tùy tiện, gây khó dễ. Chuyển sang tình hình các khu vực khác. Thưa quý vị, khi Hoa Kỳ và các quốc gia đồng minh tập trận chung ở vùng biển Tây Thái Bình Dương, Trung Quốc cũng tiến hành tập trận với loạt hành động bắn đạn thật của tàu chiến trên biển Hoa Đông, phía bắc đảo Đài Loan. Reuters cho hay Cục An toàn Hàng hải Trung Quốc đã đưa ra cảnh báo cấm đi lại từ sáng sớm đến giữa chiều ngày 13 tháng 6 đối với một khu vực ngoài khơi thành phố Thái Châu thuộc tỉnh Chiết Giang để diễn tập bắn đạn thật từ tàu chiến. Các cuộc tập trận khác cũng ở địa điểm này sẽ kéo dài đến tối cùng ngày. Cơ quan An toàn Hàng hải Trung Quốc cũng cho biết Bắc Kinh sẽ tổ chức các cuộc tập trận riêng ở một khu vực khác nằm ở phía bắc biển Hoa Đông cho đến chiều 14 tháng 6. Được biết, các cuộc tập trận trên biển Hoa Đông của Trung Quốc trùng với thời gian diễn ra cuộc tập trận hải quân 4 bên ở khu vực lãnh hải Philippines bắt đầu từ ngày 9 tháng 6 với sự tham gia của Hoa Kỳ, Nhật Bản, Canada và Pháp. Theo tuyên bố từ hạm đội 7 của Mỹ, đây là lần đầu tiên các nhóm tác chiến tàu sân bay do chiến hạm USS Nimitz và USS Ronald Reagan dẫn đầu tham gia một cuộc tập trận chung kể từ tháng 6 năm 2020. Thưa quý vị, chính phủ Hoa Kỳ vừa lên tiếng bác bỏ khi xuất hiện một báo cáo cho rằng Mỹ đang lên kế hoạch để sơ tán công dân khỏi đảo Đài Loan, trong bối cảnh Washington tiếp tục gia tăng căng thẳng với Trung Quốc. Hãng tin Sputnik ngày 13 tháng 6 trích lời ông John Kirby, điều phối viên Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ cho biết Hoa Kỳ chỉ sơ tán công dân khi có những xung đột bất thường. Hiện tại không có dấu hiệu nào đảo Đài Loan cho thấy việc sơ tán là cần thiết. Chính phủ Mỹ vẫn xem trọng sự an toàn của công dân và nhân viên ở khắp nơi trên thế giới. Do đó chúng tôi đã có các quy trình để đảm bảo sẵn sàng ứng phó trong trường hợp khẩn cấp, ông John Kirby cho biết thêm. Theo Sputnik, đầu ngày 12 tháng 6, một hãng tin có trụ sở tại Hoa Kỳ đưa tin, một quan chức tình báo cấp cao của Mỹ cho biết Washington đang thực hiện các kế hoạch dự phòng ở eo biển Đài Loan khi căng thẳng với Trung Quốc nóng lên trong khoảng 2 tháng qua. Cần lưu ý rằng trước khi thực hiện các kế hoạch dự phòng, Mỹ thường xem xét trong khoảng thời gian ít nhất là 6 tháng. Vị quan chức này cho biết mức độ căng thẳng gia tăng với Bắc Kinh là động lực khiến Washington hành động, cụ thể là vì vấn đề Trung Quốc liên kết với Nga trong xung đột ở Ukraine. Theo Mark Kashian, chuyên gia của Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế, thực chất khi Mỹ chuẩn bị sơ tán không có nghĩa là họ cho rằng sẽ có chiến tranh. Đó chỉ là một tuyên bố cho rằng có thể xảy ra xung đột. Đối với những trường hợp như thế này, chính phủ Hoa Kỳ thường không muốn rút nhân sự quá sớm vì hành động như vậy cho thấy tâm lý thiếu tự tin. Mặc dù vậy, Mỹ cũng không muốn đợi đến thời điểm quá muộn bởi đến lúc xung đột xảy ra sẽ rất khó để đưa tất cả mọi người ra ngoài. Được biết, phát ngôn viên của Lầu Năm Góc từ chối bình luận về những thông tin trên, nhưng cho biết các quan chức Bộ Quốc phòng Mỹ đều nhận định một cuộc xung đột ở eo biển Đài Loan khó xảy ra ở thời điểm này. Thưa quý vị, chính quyền Tổng thống Biden vừa thêm 43 công ty vào danh sách các thực thể cần kiểm soát xuất khẩu, trong đó có tập đoàn an ninh và hàng không Frontier Surface Group, khi tập đoàn này liên quan đến công tác đào tạo phi công quân sự cho Trung Quốc và thực hiện các hành động khác đe dọa đến an ninh Hoa Kỳ.
Reuters ngày 12 tháng 6 cho hay tập đoàn Frontier Staffers Group, trước đây được điều hành bởi Eric Prince, giám đốc của một công ty an ninh tư nhân, là người sáng lập công ty bảo mật Blackwater. Trong bảng danh sách, Học viện bay thử nghiệm của Nam Phi, một trường dạy bay dưới sự giám sát của chính phủ Anh, cũng thuộc diện cần kiểm soát. Trước đây, trường dạy bay này từng bị cáo buộc tuyển dụng các cựu phi công quân sự người Anh để huấn luyện cho các phi công của Trung Quốc. Tổng cộng có 31 công ty Trung Quốc được đưa vào danh sách kiểm soát lần này. Theo đó, các công ty trong danh sách sẽ bị hạn chế nhận hàng xuất khẩu của Mỹ vì đã thực hiện các hành động được xem là trái với lợi ích của Hoa Kỳ. Bộ Thương mại Mỹ cho biết, ngoài việc tuyển dụng các phi công phương Tây để huấn luyện cho Trung Quốc, các công ty trong danh sách còn mua các mặt hàng có nguồn gốc từ Hoa Kỳ để hỗ trợ hiện đại hóa quân đội Trung Quốc, bao gồm những thiết bị để phát triển vũ khí siêu thanh và mô hình cho chuyến bay siêu thanh. Theo quan chức Bộ Thương mại Mỹ Matthew Axelrod, vấn đề cấp bách đối với Hoa Kỳ là phải ngăn chặn Bắc Kinh mua lại các bí quyết công nghệ với mục tiêu hiện đại hóa lực lượng quân đội. Căng thẳng bùng lên giữa Trung Quốc và Hàn Quốc sau khi đại sứ của Bắc Kinh cảnh báo Seoul không nên đặt cược sai trong cuộc cạnh tranh Mỹ-Trung. Mới đây, Reuters ngày 13 tháng 6 dẫn lời Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol tuyên bố ông nghi ngờ liệu đại sứ Trung Quốc có thái độ tôn trọng nước này và muốn thúc đẩy quan hệ hữu nghị hay không. Đồng thời, theo một vị quan chức Hàn Quốc, Seoul chờ Bắc Kinh thực hiện biện pháp phù hợp sau tuyên bố gây tranh cãi của vị đại sứ. Nhà lãnh đạo đưa ra bình luận trên trong một cuộc họp nội các. Yonhap cho hay, tuần trước Bộ Ngoại giao Hàn Quốc đã triệu tập đại sứ Trung Quốc tại Seoul, ông Shin Ha-minh. Động thái đưa ra sau khi nhà ngoại giao cáo buộc Hàn Quốc làm xấu quan hệ song phương do ảnh hưởng của Mỹ và kêu gọi nước này nên ngừng việc tách rời khỏi Trung Quốc. Nhìn vào thái độ của đại sứ Trung Quốc, tôi nghi ngờ về việc liệu ông ấy có thái độ tôn trọng với Hàn Quốc và thúc đẩy tình hữu nghị với tư cách là nhà ngoại giao hay không, Yonhap dẫn lời Tổng thống Yoon suk yeol tuyên bố. Người dân chúng tôi không hài lòng với thái độ không phù hợp của ông ấy, nhà lãnh đạo nói thêm. Trong khi đó, một quan chức văn phòng Tổng thống Hàn Quốc cho biết Seoul đang chờ Bắc Kinh thực hiện biện pháp thích hợp sau những tuyên bố gây tranh cãi trên. Khi được hỏi về tình hình, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân ngày 9 tháng 6 tuyên bố những thách thức hiện tại trong quan hệ Trung Quốc-Hàn Quốc không phải do Bắc Kinh gây ra. Trung Quốc ngày 12 tháng 6 tuyên bố quyết định đổ nước thải phóng xạ từ nhà máy điện hạt nhân ra biển là cực kỳ ích kỷ và vô trách nhiệm. Bình luận được người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc đưa ra sau khi có báo cáo rằng nhà máy Fukushima Daiichi đã bắt đầu thử thiết bị để xả nước thải ra Thái Bình Dương. Người phát ngôn Uông Văn Bân tuyên bố trong buổi họp báo hôm 12 tháng 6 rằng liên quan đến quyết định đơn phương xả nước thải ra biển của Nhật Bản, chúng tôi đã nhiều lần bày tỏ lập trường phản đối. Tôi xin nhấn mạnh một lần nữa rằng Nhật Bản không nên bắt cộng đồng quốc tế phải gánh chịu hậu quả của ô nhiễm và môi trường biển bị hủy hoại vì lợi ích của riêng họ. Đó là hành động cực kỳ ích kỷ và vô trách nhiệm. Động thái sẽ làm tổn hại đến lợi ích chung của toàn nhân loại, làm tổn thương đến người dân các nước láng giềng và các nước Thái Bình Dương, đồng thời khiến Nhật Bản ngày càng mất lòng tin của cộng đồng quốc tế. Hãng thông tấn Mỹ AP hôm 12 tháng 6 cho biết công ty điện lực Tokyo, đơn vị điều hành nhà máy điện hạt nhân Fukushima Daiichi, đã bắt đầu thử nghiệm các cơ sở mới được xây dựng phục vụ kế hoạch xả chất thải phóng xạ hạt nhân đã qua xử lý qua biển. Kế hoạch trên vốn bị cộng đồng ngư nghiệp địa phương và nhiều quốc gia láng giềng phản đối kịch liệt. Cuộc thử nghiệm nói trên sử dụng nước ngọt thay vì nước thải đã qua xử lý. Các công nhân nhà máy đã kiểm tra các thiết bị khóa khẩn cấp và máy bơm tại các cơ sở vừa được xây mới. Đây là nơi pha loãng nước thải đã qua xử lý với lượng lớn nước biển. Sau đó, nước được pha loãng sẽ chảy qua một hầm dưới biển và xả ra đại dương ở vị trí cách bờ biển khoảng 1 km. Hầm dưới biển và những cơ sở quan trọng khác đã gần hoàn thành. Công ty điện lực Tokyo nói rằng các cuộc kiểm tra thử có thể tiếp tục trong khoảng 2 tuần trước khi thực hiện những cuộc thử nghiệm bắt buộc do cơ quan quản lý hạt nhân tiến hành, dự kiến vào đầu tháng 7 tới. Được biết, hồi tháng 4 năm 2021, chính phủ Nhật Bản đã thông báo kế hoạch dần dần xả nước thải đã qua xử lý nhưng vẫn còn nhiễm chất phóng xạ ở mức độ nhẹ sau khi pha loãng đến mức mà Tokyo cho là an toàn. Giới chức Nhật Bản nói rằng lượng nước thải được lưu trữ trong khoảng 1.000 bể chứa ở nhà máy hạt nhân cần được loại bỏ để ngăn chặn rò rỉ hạt nhân trong trường hợp xảy ra động đất, cũng như mở đường cho kế hoạch ngừng hoạt động nhà máy hạt nhân. Cũng liên quan đến Nhật Bản, NHK ngày 13 tháng 6 đưa tin chính phủ nước này đã soạn thảo bộ hướng dẫn chính sách đầu tiên về an ninh không gian để đối phó với mối đe dọa ngày càng gia tăng. Nhật Bản đặt mục tiêu tham gia vào trung tâm điều hành không gian do Mỹ, Anh, Úc và Canada điều hành. Sáng kiến an ninh không gian kêu gọi Nhật Bản tham gia các nỗ lực quốc tế nhằm chống lại các mối đe dọa gia tăng bên ngoài không gian. Động thái đưa ra giữa lúc Trung Quốc và Nga đang mở rộng các chương trình không gian. Theo NHK, trụ sở chiến lược phát triển không gian của chính phủ Nhật Bản đã thông qua tài liệu bên trong cuộc họp hôm 13 tháng 6. Hội nghị có sự tham gia của Thủ tướng Kishida Fumio. Sáng kiến an ninh không gian dựa trên 3 chính sách cơ bản: mở rộng việc sử dụng không gian vì an ninh quốc gia, đảm bảo sử dụng không gian một cách an toàn bền vững và tạo ra một chu kỳ tích cực về an ninh và phát triển ngành vũ trụ.
Để đối phó với mối đe dọa ngày càng gia tăng ở không gian, Nhật Bản đặt mục tiêu tham gia vào Trung tâm điều hành không gian do Mỹ, Anh, Úc và Canada điều hành, cơ sở giám sát các nỗ lực đánh chặn hoặc tấn công những vệ tinh quân sự và thương mại. Theo NHK, Nhật Bản cũng sẽ làm việc với các đồng minh và quốc gia cùng chí hướng nhằm tạo ra các quy tắc quốc tế về việc sử dụng không gian. Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng Kishida tuyên bố con người đang mở rộng nhiều hoạt động ở ngoài không gian và sự cạnh tranh quốc tế đang căng thẳng. Nhà lãnh đạo hướng dẫn các bộ trưởng liên quan thúc đẩy mạnh mẽ các chính sách không gian nhằm nỗ lực đưa Nhật Bản dẫn đầu trong lĩnh vực này. Chuyển sang các tin tức xã hội đáng quan tâm. Ngày 12 tháng 6, hàng ngàn cư dân ở bang Gujarat, miền Tây Ấn Độ đã được sơ tán khi một cơn bão mạnh sắp đổ bộ khu vực. Trong khi đó, tại Pakistan, công tác chuẩn bị để đối phó với cơn bão cũng đã được tiến hành. Cơn bão có tên là Biparjoy dự kiến sẽ đổ bộ đất liền vào ngày thứ Năm, 15 tháng 6. Giữa thị trấn Mandvi ở Gujarat và thành phố Karachi ở Pakistan, sức gió duy trì tối đa 25 đến 135 km/h, gió giật lên đến 150 km/h, Cục Khí tượng Ấn Độ thông báo ngày 12 tháng 6. Văn phòng Thời tiết Ấn Độ khuyến cáo các cộng đồng ngư dân tạm dừng hoạt động và người dân ở các khu vực ven biển của vùng Saurashtra và Kutch nên được sơ tán. Theo quan chức địa phương, 7 đội của lực lượng ứng phó thảm họa quốc gia Ấn Độ và 12 đội của lực lượng ứng phó thảm họa nhà nước đã được triển khai tại các quận có khả năng chịu ảnh hưởng bởi cơn bão. Văn phòng Thời tiết nói thêm, hơn 10 quận ven biển Gujarat sẽ bị ảnh hưởng bởi mưa lớn, gió giật, mặc dù một số quận có dân cư thưa thớt sẽ hạn chế được thiệt hại. Trong khi đó, tại Pakistan, công tác chuẩn bị để đối phó với cơn bão cũng đã được tiến hành. Theo một ngư dân, chính quyền địa phương đã ngừng cấp giấy phép đánh bắt cá và các tàu thuyền trên biển đã được gọi về. Kamal Shah, người phát ngôn của Diễn đàn Ngư dân Pakistan, thông báo các khu rừng ngập mặn gần các bãi biển ở thành phố Karachi sẽ làm tăng tác động của cơn bão, đồng thời cảnh báo thành phố lớn nhất của Pakistan có thể chịu thiệt hại đáng kể. Nhà hoạt động môi trường người Thụy Điển Greta Thunberg đã tham gia một cuộc biểu tình ở Đức vào thứ Hai 12 tháng 6 trước khi hội nghị COP28 diễn ra ở Dubai vào tháng 12 tới. Hội nghị thường niên về biến đổi khí hậu của Liên Hợp Quốc diễn ra tại thành phố Bonn của Đức được coi là bước chuẩn bị đặt nền móng cho hội nghị về biến đổi khí hậu của Liên Hợp Quốc COP28 được tổ chức tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Cô Thunberg gần đây đã chỉ trích quyết định của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất về việc bổ nhiệm người đứng đầu công ty dầu mỏ quốc gia Abu Dhabi, ADNOC, làm chủ tịch của COP28 năm nay. Cựu Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump hôm 12 tháng 6 đã trở lại Florida để có mặt tại tòa án liên bang Miami này vào ngày 13 tháng 6 để đối mặt với các cáo buộc hình sự liên quan đến vụ điều tra lưu trữ các tài liệu mật sau khi ông rời khỏi Nhà Trắng. Theo Reuters đưa tin, ông Trump đã xuất hiện tại khách sạn Trump Nation Durant của mình giữa vòng vây người ủng hộ ông, những người phản đối cáo trạng hình sự nhắm vào ông Trump của Bộ Tư pháp. Ông Trump là cựu tổng thống đầu tiên phải đối mặt với tội danh hình sự, nhưng các chuyên gia pháp lý nói rằng điều này không ngăn cản ông tranh cử tổng thống hoặc nhậm chức ngay cả khi ông bị kết tội. Vị tỷ phú cũng đang tranh cử tổng thống và hiện là người dẫn đầu trong cuộc tranh cử sơ bộ của Đảng Cộng hòa. Ông Trump khẳng định mình vô tội và gọi cuộc truy tố là một cuộc săn phù thủy, có động cơ chính trị. Cựu tổng thống Mỹ dự kiến sẽ không nhận tội và chống lại các cáo buộc trước tòa. Hãng tin Reuters dẫn lời phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ, ông John Kirby ngày 12 tháng 6 cho biết, Nhà Trắng từ lâu đã làm rõ những lo ngại liên quan đến các khu định cư Do Thái bổ sung ở khu vực bờ Tây bị chiếm đóng. Việc mở rộng các khu định cư ở bờ Tây là một trong những vấn đề gây tranh cãi nhất giữa Israel, Palestine và cộng đồng quốc tế trong nhiều thập kỷ qua. Tuy nhiên, động thái này vẫn tiếp diễn bất chấp Mỹ và các đồng minh từng nhiều lần kêu gọi chấm dứt các hoạt động xây dựng. Dựa trên luật pháp quốc tế, hầu hết các quốc gia coi kế hoạch xây dựng này là một thực trạng bất hợp pháp. Trong khi đó, phía Palestine cho rằng sự hiện diện của các khu định cư khiến viễn cảnh thành lập một quốc gia độc lập ở bờ Tây. Theo một báo cáo của Ủy ban Nhân quyền Liên Hợp Quốc, số người định cư trên khắp bờ Tây và Đông Jerusalem đã có mức tăng không đáng kể kể từ năm 2012, từ 520.000 người đến dưới 700.000 người. Kể từ khi nhậm chức hồi tháng 1 năm nay, Liên minh Tôn giáo Dân tộc Chủ nghĩa của Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã thông qua việc xúc tiến xây dựng hơn 7.000 đơn vị nhà ở mới, hầu hết nằm sâu ở bờ Tây, và sửa đổi một đạo luật nhằm mở đường cho những người định cư quay trở lại 4 khu định cư đã được sơ tán trước đó. Tổng thống Iran Ebrahim Raisi ngày 12 tháng 6 tuyên bố nước này và Venezuela muốn tăng cường thương mại song phương từ 3 tỷ đô la lên 20 tỷ đô la. Nhà lãnh đạo ra thông báo trong chuyến đi tới quốc gia Nam Mỹ, theo Reuters. Trong chuyến thăm, hai quốc gia đã ký bản ghi nhớ mở rộng hợp tác trong lĩnh vực hóa dầu nhằm thực hiện các dự án chung. Ngoài ra, hai nước còn ký một thỏa thuận nhằm tăng cường hợp tác trong khai thác mỏ. Tuy nhiên, chi tiết về các thỏa thuận vẫn chưa được công bố. Tổng thống Venezuela Nicolás Maduro ca ngợi chuyến thăm của người đồng cấp Iran, đồng thời cho biết hai nước sẽ tiếp tục các thỏa thuận và khoản đầu tư khác. Nhà lãnh đạo Venezuela còn phong tặng danh hiệu danh dự cấp nhà nước cho ông Raisi.
Thủ đô Caracas là điểm dừng chân đầu tiên trong chuyến công du Mỹ Latin của Tổng thống Iran. Ông Raisi còn tới Cuba, Nicaragua, chào Reuters. Ngày 12 tháng 6, giới chức Yemen thông báo sắp tiến hành hoạt động chuyển dầu từ tàu FSO Schaefer sau khi các giấy tờ bảo hiểm cho hoạt động này được hoàn tất. Trong nhiều năm, thì Liên Hợp Quốc đã cảnh báo con tàu có thể vỡ hoặc là phát nổ bất cứ lúc nào, và sự cố sẽ khiến cho lượng dầu tràn xuống Biển Đỏ gấp 4 lần thảm họa Ocean Vendetta vào năm 1989. Theo Reuters, tàu FSO Schaefer đã neo đậu ngoài khơi Yemen từ năm 1988, nhưng các hoạt động bảo trì trên tàu đã bị đình chỉ từ năm 2015 do nội chiến ở quốc gia Trung Đông. Theo chương trình phát triển Liên Hợp Quốc UNDP, bảo hiểm đã trở thành một yếu tố quan trọng để cho phép hoạt động trục vớt được tiến hành. UNDP đã chỉ định công ty môi giới bảo hiểm Howden để xác định các rủi ro và thu xếp bảo hiểm cho việc chuyển giao dầu. Ngoài ra, theo UNDP, tàu chở dầu được đặt ở vùng biển được coi là rủi ro cao. Được biết, Yemen đã chìm trong xung đột kể từ khi nhóm Houthi do Iran hậu thuẫn lật đổ chính phủ vào năm 2014. Một liên minh do Ả Rập Xê Út dẫn đầu đã can thiệp một năm sau đó trong nỗ lực khôi phục chính phủ. Ngày 12 tháng 6, một người đàn ông 63 tuổi rơi xuống giếng sâu 12 mét ở tỉnh Holguín, miền đông Cuba, vừa được giải cứu. Theo các phương tiện truyền thông chính phủ, những trận mưa lớn gần đây đã khiến đất của khu vực mềm ra và mặt đất bị lún dưới chân của người công nhân nông trại khi ông đang làm sạch giếng. Ông Fernando Herrera Ramirez sau đó bị chôn vùi trong đất đá. Theo truyền hình chính phủ Cuba, nỗ lực giải cứu kéo dài hơn 24 giờ. Công nhân được giải cứu được đưa đến bệnh viện địa phương để kiểm tra sức khỏe. Reuters đưa tin hơn 15 con tê giác trắng đã được đưa trở lại công viên quốc gia Garamba ở Cộng hòa Dân chủ Congo vào hôm 9 tháng 6, gần 16 năm sau khi con cuối cùng bị săn trộm trong khu vực. 16 con tê giác đến từ khu bảo tồn tư nhân Finda ở tỉnh KwaZulu-Natal của Nam Phi đã được vận chuyển bằng máy bay đến Congo. Theo các nhà bảo tồn, nỗ lực này sẽ khôi phục lại sự cân bằng sinh thái tại một trong những công viên quốc gia lâu đời nhất ở châu Phi. Hoạt động trên là sự hợp tác giữa cơ quan bảo vệ, quản lý các khu vực thiên nhiên của Congo và công viên châu Phi trong nỗ lực khôi phục số lượng động vật ăn cỏ lớn trong vườn quốc gia. Các nhà bảo tồn hy vọng rằng động thái sẽ thúc đẩy việc bảo tồn tê giác trắng ở châu Phi bằng cách mở rộng phạm vi và các điểm sinh sản mới cho loài này. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc ông Antonio Guterres gần đây đã ủng hộ một đề xuất thành lập cơ quan giám sát trí tuệ nhân tạo AI của các giám đốc điều hành trong ngành. Quy mô của cơ quan sẽ là toàn cầu giống như cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế IAEA, giám sát lĩnh vực hạt nhân. Công nghệ AI tổng hợp và có tính sáng tạo đã bùng nổ sau màn gây bão của ứng dụng ChatGPT. Đây được xem là ứng dụng phát triển nhanh nhất từ trước đến nay. Thế nhưng công nghệ AI cũng trở thành tâm điểm lo ngại do khả năng làm giả hình ảnh và nguy cơ lan truyền thông tin sai lệch. Ông Guterres nói với các phóng viên rằng những hồi chuông báo động về trí tuệ nhân tạo AI đang vang lên rất chói tai, và những cảnh báo lại xuất phát mạnh mẽ nhất từ những người đã phát triển ra nó. Chúng ta phải thực hiện điều gì đó nghiêm túc trước các báo động này. Ông Guterres thông báo kế hoạch làm việc với một cơ quan giám sát AI cấp cao vào cuối năm nay với mục tiêu thường xuyên xem xét các thỏa thuận AI và đưa ra khuyến nghị phù hợp với nhân quyền, pháp quyền và lợi ích chung. Ông cũng nói thêm, tôi rất ủng hộ ý tưởng thành lập một cơ quan giám sát AI giống như IAEA ngày nay. Theo ông Guterres, mô hình này sẽ rất thú vị, nhưng chỉ các quốc gia thành viên mới tạo ra cơ quan này, chứ không phải Ban Thư ký Liên Hợp Quốc. IAEA có trụ sở tại Áo, được thành lập năm 1957 để thúc đẩy việc sử dụng an toàn và bảo mật công nghệ hạt nhân. Công ty OpenAI, nhà phát triển ChatGPT cho biết, một cơ quan như IAEA có thể đặt ra các hạn chế đối với việc triển khai, kiểm tra và theo dõi AI. Một máy bán hàng tự động chuyên cung cấp bộ dụng cụ Narcan miễn phí, trong đó bao gồm que thử chất cấm, thuốc ngừa thai khẩn cấp, vừa được cho ra mắt ở thành phố New York, Mỹ. Chiếc máy bán hàng này được đặt ở góc đường Decatur và Broadway ở quận Brooklyn và là máy bán hàng tự động đầu tiên phục vụ cho sức khỏe cộng đồng. Narcan là loại thuốc dùng để điều trị quá liều. Một bộ Narcan có thuốc dạng xịt mũi để điều trị cho những ai dùng chất cấm quá liều. Rebecca Lynn Wharton, giám đốc chiến lược của tổ chức Church for the Underserved, nói rằng kể từ khi mở máy bán, chúng tôi đã phân phối gần 100 bộ dụng cụ Narcan trong tuần đầu tiên và chúng tôi đã bổ sung mỗi ngày. Một bộ gồm có khẩu trang, đồ chăm sóc vết thương, dụng cụ Narcan, que thử, Silazine và Fentanyl cũng như đồ vệ sinh thông thường. Tất cả chúng ta đều biết nhiều người sẽ tìm đến máy bán hàng nếu biết chúng tồn tại. Kể cả những người bị nhiễm trùng không thể chữa khỏi, họ cũng muốn được tiếp cận dịch vụ chăm sóc. Nguồn cung cấp của máy bán hàng là miễn phí và được bổ sung hàng ngày. Tất cả những gì người dân cần làm là nhập mã thành phố New York và chọn mục họ muốn. Khi máy bán hàng tự động ra mắt vào ngày 5 tháng 6,
Ủy viên y tế thành phố New York, Ashwin Vasan đã viết trên Twitter rằng chúng ta đang ở trong một cuộc khủng hoảng dùng thuốc quá liều. Tại thành phố này cứ 3 giờ lại có một người ra đi vì dùng thuốc. Chúng tôi sẽ nỗ lực cho đến khi đảo ngược xu hướng dùng thuốc viện. Chiếc máy bán hàng tự động có giá 11.000 đô la là chiếc máy đầu tiên trong số 4 chiếc sẽ được lắp đặt tại những khu phố có tỷ lệ sử dụng ma túy quá liều cao nhất ở New York. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật các diễn biến về chính trường thế giới ở những bản tin tiếp theo. Xin kính chào và hẹn gặp lại.